chi cho tâm hồn mình thêm vỡ nát trong giấc mơ dài. Một đời vẫn nhớ đến nhau cho dù nguy khó, mộng đẹp đã ngỡ dìu nhau lối về. Căng bức giọng đây là nhạc cực căng, H-Town City Young, Woody Young, tôi mới bọn này bơm đám mập ở dưới biển.